what's on my mind. All day, just all the time. You're everything to me. Brightest star to let me see. You touch me in my dreams. We kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die. Deepest sea, widest sky. The beauty of your love paints rainbows everywhere we go. Need you all my life. You're my hope, you're my pride. In your arms I find my heaven. In your eyes my sea.
soi cho nguyên ước ban đầu. Nhân duyên từ muôn kiếp tới hôm nay ta vẫn gặp ta, bên nhau từ vô thủy đến vô chung vẫn có chung mình. Sợi tơ hồng chỉ thoáng nối tình em và anh, cùng chia sẻ ngọt vui nắng mưa không phải nhòa. Dẫu cho trời có phong ba, dẫu cho biển hoa nương dâu, đường trần ta bước sắc son một lòng sống chưa. Mà
đó là công ơn của cha mẹ đã từng nuôi nắng dạy dỗ lo cho học hành, hôm nay đã trưởng thành rồi thì cũng được gia đình hai ban thống nhất cho hai con tổ chức cái lễ vui lễ thành hôn này, thì sau này dù có ở trong hoàn cảnh nào thì cũng phải nhớ cha mẹ, bên cha mẹ chồng cũng như cha mẹ vợ cũng như cha mẹ ruột của mình, đừng có quên trong công lao đó, thấy không? Thường xuyên đến thăm lo dùng cơm bất cứ ngày nào hoàn cảnh nào phải nhớ ơn cha mẹ, đó là cái hiếu. Bao giờ con người Việt Nam mình hiểu hiếu bao giờ phải làm được, thấy không? Cho nên phải nhớ công lao của cha mẹ. Và ngay bây giờ bằng hành động thực tế, hai con mời cha mẹ hai bên. Hai anh cùng đấy, coi chú cũng đi rồi, cũng đi rồi, cũng xả rồi. Rồi, năm người chú rất về. Rồi, hai ông nói gì vậy? Câu ơi, chứ con cháu vậy? Ông là cháu đưa của nhau cả luôn. Cha mẹ, mình cũng sống vui, sống khỏe, sống bình an để cho con cháu đi vui thôi. Cho chạm hốc tay. Rồi, xin chúc khỏe. Rồi, rồi cho tao đi được, tao hãy đại diện ấy đi, hãy lượng tâm. Xây người qua đây cô, xây người qua đây này cô. Dạ thôi. Ở đây là làm của hồi môn. Mời mời mốt đi con đầu tư làm một cái công ty gì đó. Đó vậy? Thầy bố uống cũng ấy lắm mà. Nó lấy nó mà tiếc không có chọc cái bầu gì rượu mà lấy nó là quại mà biết nó lấy gì mà quại. Trời ơi, con sáu con dâu mà biểu con không có được đây á. Cái gì đó tôi à. Con sáu một con dâu. Đi qua cạnh. Sáu con dâu một thằng ghế mà ông rành nó được. Anh Ngày vui
nuôi của hai cháu thì nó có cái gì. Bảo công ty ruộng nhà đưa thẳng luôn à. Nó thẳng rồi thì đại gia mình cho ruộng nhà tẹt à. Lấy đường nông xuống, đưa tay lên, đeo lên một phần cho tay. Nhà nó nhiều đấy. Rồi đứng gần vô để chụp hình lưu niệm. Rồi xin rồi. Rồi nha. Cô hôn Ngọc Hà đó. Cô đi đi mù. Chưa cho gì nè. Công an mà làm gì hồn luôn anh chị này. Anh em hoa đó. Đó để đèn lọ đi ra lọ đổ hoa nè. Rồi mình đứng lại đây đi xoay người ra để chụp hình luôn. Rồi đây, cái này, 1, 2. Đu đu cao mà. Thả. Rồi đứng qua, xe qua đây chụp hình, xe người qua đây. Từ từ lên đây, cả đây. Rồi. Rồi để ông chua rồi hai chồng đứng gần vào để chụp hình. Xúc động đó nha, đó cười mà khóc thấy không đã không? Chưa đỡ. Anh cho nhà mà khóc kia mới đâu hả? Cô tư bà cười thấy không? Cô tư mà khóc thấy không? Trăm năm hạnh phúc. Thôi giờ đem cho chú rồi, cháu gái nhiều quá, đổ nó nhiều rồi. Chắc rồi xuống đi. Rồi đứng lại để chụp hình luôn đi. Đó, Cứ vô. Chắc hết rồi hả? Đâu còn ai nữa hả? Rồi, 1, 2, đi nha, 1, 2. Rồi. Không khỏi người ta ra ngoài mình dùng nước, dùng cơm. Rồi, hai đứa mình cho trái tim biển xanh sông xa đưa giấc
tìm đến với muôn vần thơ, mãi yêu nhau như ngày xưa. Vòng tay ngập tràn tình hạnh phúc, hát đi anh khúc xuân hồng. Ta vì chúa
đứng dưới mái trường xưa, cùng dừng xe dưới gốc cây chú mưa. Đêm hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn ở từ xa đón đưa. Giờ đây chung chuyến bay ta cùng đón tương lai, và cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Cứ lần mưa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù giận to dù mưa gió ta cũng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lại. Như lần nữa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Chúng ta có mặt trong buổi lễ vô quy của đội quê hương đẹp nhất
và hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Và ngay bây giờ, lời đầu tiên cho phép Thanh Trang được thay mặt cho đội tuyển nữ nhân văn thơ của nhà hát Huế Thủy Nguyên xin gửi đến toàn thể tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, thì nói về tình yêu là một vấn đề mâu thuẫn, không có những từ ngữ và những ca khúc nào có thể viết và diễn tả hết về tình yêu. Thì chúng ta có thể nói rằng yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao, là một quà vô giá mà cuộc sống đã đặt tặng cho chúng ta. Trải qua biết bao nhiêu là năm tháng, mọi người chúng ta ai cũng phải cố gắng để tìm một nửa cuối cùng đời mình. Và ngày hôm nay, cô giống như Hoa và chú Lệ Đình Hùng chính thức nhận ra tình yêu của mình và đưa tình yêu của mình đến bến bờ hạnh phúc. Và để có được bến bờ hạnh phúc ấy, chúng ta không thể nào quên công ơn sinh thành và dưỡng dục của các đấng sinh thành. Sinh con ra và nuôi con khôn lớn, các đấng sinh thành rất là hạnh phúc khi thấy con cái của mình đã khôn lớn trưởng thành và tìm được cho mình một niềm kia tiết yêu đề gia thất. Và điều mong muốn ấy ngày hôm nay cũng đã trở thành sự thật. Và hôm nay là ngày lành tháng tốt, ngày mà tất cả quý vị chúng ta có mặt trong buổi lễ vô quy để cùng nhau chung niềm vui cũng như là niềm hạnh phúc vô bờ bến cùng đối với gia đình suy gia được có thêm dấu hiền rể thảo cho gia đình của mình. Thì ngay bây giờ xin mời toàn thể tất cả quý vị có mặt trong môi trường ngày hôm nay, chúng ta hãy dành những tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón đại diện đối với gia đình suy gia của tiến quốc vệ bên trên sân khấu. Vâng, xin một tràng pháo tay thật lớn đầu tiên để cùng chào đón đại diện họ nhà gái. Thưa quý vị, họ nhà gái xin trân trọng và kính mời quý ông Trần Nam và quý bà Nguyễn Thị Xoa là thân phụ và thân mẫu của người nhau như hoa. Một lần nữa xin trân trọng kính mời. Vâng, xin mời bố mẹ đại diện họ nhà gái có thể có dùng cho chuẩn bị được sân khấu. Vâng, để xin mời họ nhà gái toàn thể quý quan viên hai họ hai gia đình
và nhất là quý quan viên, các ông, các bà, các anh, các chị, cô dì đầu mừ, họ nhà gái đã đón tiếp nồng nhiệt, thân tâm đối với họ nhà trai. Và họ nhà trai chúng tôi xin cảm ơn chân thành nhất đến với họ nhà gái. Và một vài ngày đây nữa, họ nhà trai chúng tôi xin trân trọng được kính mời toàn thể quý quan viên họ nhà gái đưa dâu về với gia đình họ nhà trai chúng tôi xin trân trọng kính mời và xin trân trọng cảm ơn. Trước tập người đến cho cả gái cũng như tất cả quý vị quan khách có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay rất cho lời cảm ơn. Và ngay bây giờ cũng cho phép Thanh Trang được thay mặt cho toàn bộ tất cả quý vị quan khách cũng xin chúc tình xưa gia chúng ta sẽ vững chặt đồng tâm và cô dâu chú rể trong năm tình viên mãn trọn đời nghĩa phu thê. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, thì người ta thường nói hoa hồng thì đẹp bởi màu hồng, tình ta đẹp bởi tấm lòng thủy chung. Và sau đây sẽ là giây phút mà đôi uy nghi ta xuống tay để về thăm bạn cùng nhau nghi thức các bạn phu thê. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi, nếu như đây là mơ xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau, những phút giây gần nhau sao qua nhanh nghẹn ngào không nói nên lời. Sao giữ em tay trong tay những yêu thương nồng say khi bên. Chưa bao thương.
đôi môi hồng, yêu đôi mắt say mơ. Anh yêu tóc em buông dài, yêu em tình ngất ngây. Anh yêu mãi đôi tay mềm, yêu em lúc em đàn. Anh yêu tiếng ca êm đềm, khẽ hát câu dịu dàng. Chiều chiều bên nhau nhìn trăng vàng, tay cầm tay ta cùng mơ màng, xây đắp mộng đẹp cho tương lai, thương yêu nhau mãi mãi. Ai yêu em biết bao đêm dài, yêu em lúc ban mai, yêu em thiết tha bao tình, mãi mãi không phai nhòa. Yêu em lúc em tươi cười, khẽ nói yêu anh. Rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu.